bạn ơi, tốt nghiệp hôm nay ngày đẹp trời. Các bạn theo chân tôi đi lắp đặt bộ lọc chống cáu cặn canxi 01 cho cô Giang khách VIP, địa chỉ đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, tỉnh Lạng Sơn. Hệ thống lọc tổng áp chuyên chống cáu cặn canxi, khử cơ lâu, giữ lại khoáng chất, loại bỏ tạp chất kim loại nặng, dễ dàng vận chuyển và lắp đặt.